Xin chào các bạn đã đến với kênh YouTube của Ngọc Huyền. Đây đó châu Âu cuộc sống Áo. Xin chúc các bạn và gia đình luôn bình an và hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Hôm nay xin mời các bạn vào bếp cùng với Huyền làm món bánh quy truyền thống. Nguyên liệu gồm có một bịch bột nếp 400g, đậu xanh Huyền đã ngâm trước 100g. Đây là dừa nạo 150g, một củ khoai tây. Huyền sẽ đem luộc, sau đó sẽ trộn chung với bột nếp, một chút muối và 250g đường. Ở đây Huyền sẽ sử dụng hai màu, màu củ dền và màu lá dứa. Đầu tiên Huyền sẽ đi nấu đậu xanh cho mềm và tán nhuyễn. Các bạn cho nước sắp với cái nồi. Khoai tây Huyền sẽ gọt vỏ và cắt làm 4 để cho mau chín. Dừa nạo sợi là loại đông đá. Bây giờ Huyền cũng phải cắt nhỏ lại. Sẵn nhà còn một củ khoai lang. Huyền lột vỏ và luộc chung với khoai tây. Bây giờ bắt đầu mình đi trộn bột. Huyền sẽ chia làm 2 phần. 200g cho bột màu xanh, lá dứa và 200g cho màu củ dền. Đậu xanh đã được nấu chín và đã được cà nhuyễn. Và bây giờ Huyền cho đường vào. Và để đậu xanh ráo khô một chút. Phần trộn dừa với đường, các bạn nhớ cho hết phần đường còn lại và cho một chút nước. Sau đó mới bỏ dừa nạo vào và xào cho ráo khô lại để dễ vo viên. Phần đậu xanh Huyền cũng đã làm xong. Và phần dừa xào với đường cũng đã xong. Giờ bắt đầu mình đi trộn bột nha các bạn. Huyền bỏ muối vào 2 thau. Khoai tây và khoai lang đã được mềm nát, cũng được chia đều ra 2 thau. Mỗi phần bột các bạn nhớ cho một muỗng canh đường để bột có một vị ngọt. Và trộn đều. Phần nước cho vào bột để trộn, các bạn nhớ là nước ấm khoảng 60 độ. Và tùy theo bột cũ hay mới, các bạn bỏ nước từ từ. Khi nào bột dẻo mịn và hơi cứng, đừng nhão quá, là bột đạt. Nếu lỡ tay cho nước nhiều một chút, các bạn cũng có thể cho thêm bột nếp vào.
Phần nhân, đậu xanh và dừa đã xong. Và phần bột, Huyền cũng đã làm xong. Bây giờ đến phần đóng bánh nha các bạn. Mỗi một viên bột cho vừa một cái khuôn này là 36 gram. Và nhân sẽ là 20 gram. Các bạn nhớ chét một chút dầu vào khuôn để gỡ bánh cho dễ. Và đây là cái bánh đầu tiên nha các bạn. Huyền lót miếng lá, ở dưới có một chút dầu để một chút mình lấy ra cho dễ. Về phần nhân để làm bánh quy, các bạn có thể tùy theo sở thích của gia đình. Có thể mình làm mè đen, đậu đỏ hoặc đậu đen, hoặc đậu xanh với mứt bí, tùy theo gia đình mình thích nha. Và đây là cái bánh thứ hai. Huyền đã làm xong. Các bạn tiếp tục làm tiếp cho hết phần nhân còn lại. Các bạn nhớ chét dầu trong khuôn để lúc đập ra cho dễ. Khi nào các bạn đóng bánh xong đủ một xửng, các bạn đi hấp liền. Thời gian hấp bánh khoảng 12 phút. Các bạn nhớ đừng để nước sôi quá, bánh sẽ bị nhão. Toàn bộ bánh 400 g bột Huyền đã làm xong hết. Bây giờ Huyền cắt bánh cho các bạn xem nha. Huyền làm hai loại, nhân dừa và nhân đậu xanh. Với độ ngọt của 400 g bột, các bạn cho khoảng 300 g đường, chia đều ra. Video của Huyền về làm bánh quy truyền thống xem như đã xong. Huyền tạm dừng ở đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp các bạn vào video kỳ tới. Chúc các bạn và gia đình luôn bình an, hạnh phúc. Bye bye các bạn. Bye bye.